Xin chào tất cả anh em nhé. Thì hôm nay mình sẽ review cho anh em về chiller. Đấy, một trong những cái thiết bị cũng dùng rất là nhiều ở trong cái hệ thống điều hòa không khí mà trung tâm. Thì hôm nay mình sẽ review từng cái thành phần một của chiller và nó hoạt động như thế nào và nó gồm có những cái thành phần nào. Thì thành phần đầu tiên của một cái chiller thì đó chính là máy nén các bạn nhé. Đây là một con máy nén chục vít này. Đấy, thì đấy là cái thành phần thứ nhất là máy nén nhé. Thì máy nén này là có nhiệm vụ là nó sẽ hút cái hơi, tức là ga đã hóa hơi đấy, về và nó nén lại thành áp suất cao. Và nó hút ở áp suất thấp thì nó nén lại thành áp suất cao. Và cái áp suất cao này nó sẽ đẩy lên cái dàn nóng ở trên này. Và khi nó đẩy lên dàn nóng như vậy thì cái quá trình ngưng tụ nó xảy ra đối với ga. Cái dòng này nó dùng ga 134A. Thì khi nó nén như vậy, nó đẩy lên đây thì nó đẩy lên cái dàn nóng ở trên này. Thì cái dàn nóng ở trên này nó sẽ nóng và nó sử dụng các cái quạt để nó thổi các cái hơi nóng ra. Thì trên của nó là có 12 cái quạt. Đấy, thì máy nén nó cứ hút thì nó lại đẩy qua cái dàn này, và cái dàn này nó được giải nhiệt. Giải nhiệt sau khi ga mà nó mát rồi ấy, thì nó lại được bơm ngược trở lại cái dàn bay hơi ở dưới này các bạn. Đấy, thì dàn bay hơi này nó qua cái van tiết lưu kia. Đấy, nó qua cái van tiết lưu kia. Đấy, khi nó qua cái van tiết lưu này các bạn thì nó sẽ được full, tức là nó dạng như kiểu đang ở áp suất cao. Và qua van tiết lưu thì nó sẽ thay đổi áp suất đột ngột của ga. Và lúc này thì cái ga nó sẽ full. Nó giống như cái hiện tượng chúng ta đun bếp ga mà cái bình nó lạnh đấy. Thì khi nó phun vào đây thì nó tạo ra cái hơi, cái dàn bay hơi này nó sẽ rất là lạnh. Và xen kẽ giữa cái hệ thống mà đường ống ga ở dàn bay hơi đó thì nó sẽ có các cái ống mao để cho cái hệ thống nước đi qua. Và cái hệ thống nước thì nó sử dụng một cái bơm bên ngoài để bơm vào qua cái dàn bay hơi này. Và cái dàn bay hơi này ấy, thì nó làm lạnh nước, và nước nó được bơm vào trong các cái thiết bị giải nhiệt trong nhà như là ARU, FCU hoặc là PAU hoặc là UFC. Đấy, nó sẽ bơm vào trong nhà. Thì cái nước nó cứ tuần hoàn như vậy. Cái nước này cứ bơm vào trong nhà giải nhiệt thì nó nóng hơn, ra đây gặp chiller lại làm lạnh xuống. Nó đơn giản như vậy thôi. Thì khi mà để mà khống chế cái nhiệt độ điều khiển thì con này nó sẽ dùng đây, con sensor nhiệt độ nước vào và nước ra. Đấy, thì nó sẽ khống chế nhiệt độ của cái nước làm lạnh này bằng hai con cảm biến nhiệt độ. Đấy, thì con đầu dưới kìa. Đấy, con đầu dưới kìa. Con ở dưới này nó chính là con cảm biến nhiệt độ nước vào. Và bên trên của nó là cảm biến nhiệt độ nước ra. Thì nó khống chế cái nước vào và nước ra để nó đưa ra các cái điều khiển. Đấy. Thì và nó có thêm một số các con cảm biến khác như là cảm biến áp suất này. Đây, như con này là đo cảm biến áp suất dầu này. Và trên đầu máy nén của nó có những cái con cảm biến áp suất khác. Đây chính là con cảm biến áp suất khác đây các bạn này. Và cảm biến nhiệt độ dầu. Đấy. Thì các cái cảm biến nó được kết nối về cái bộ điều khiển trung tâm, đấy chính là ở cái bo ở trên chỗ đầu kia. Và dựa vào các cái tín hiệu nó thu về được để nó đưa ra các cái điều chỉnh về đóng mở các cái van. Đây các bạn, đây chính là các cái van này. Đây là cái van. Đây chính là cái van giảm tải. Và đây là các cái van tăng tải. Loát và ăn loát. Nó gọi là loát và ăn loát, từ van tăng giảm tải. Thì khi nó đóng các cái van này vào thì cái lượng ga nó sẽ đi nhiều hơn và cái máy nén nó sẽ chạy với cái công suất lớn hơn để nó tạo ra cái áp lực đẩy lớn, cái lượng ga qua lớn để nâng công suất lên.
Đấy. Và cái dòng máy nén này thì nó được khởi động bằng chế độ sao tam giác, I delta. Đấy, và nó Việt Nam mình hay gọi là sao tam giác, có thể nó cũng không chính xác lắm, thì nó là I delta, tức là nó giống như kiểu cái hình chữ Y ấy. Đấy là các cái thành phần cơ bản. Đấy. Các cái cảm biến này thì đối với dòng trên thì nó sử dụng các cái ví dụ như là transducer, áp suất là gọi là transducer chẳng hạn. Thì mỗi một con này nó có một cái địa chỉ riêng, và khi mà tín hiệu nhiệt độ hay áp suất thay đổi thì nó sẽ báo về cái bo trung tâm, thì nó sẽ nhận biết được và nó đưa ra các cái điều chỉnh về các cái van trượt này các bạn này, về các cái van trượt, van điện từ này, này nó là solenoid van. Đấy, thì một con chiller thì về cơ bản là đấy là các cái thành phần chính của nó, bao gồm máy nén, hai cái dàn và các cái hệ thống điều khiển bằng các cái cảm biến để mà khống chế rồi đưa ra các điều khiển, và một số cái thành phần phụ như là đây các bạn, đây là cái bình tách dầu này. Đấy. Khi mà dầu nó qua đây thì nó sẽ được hồi ngược về máy nén. Nếu như mà cái dầu nó ở cái mức cao, nó sẽ được hồi ngược để về máy nén. Đấy, nó chỉ và nó khống chế thêm một cái nữa về cái mức ga ấy, bằng các cái cảm biến đo mức lỏng. Đây chính là cái cảm biến đo mức lỏng này. Thì cảm biến đo mức lỏng này nó sẽ đo là xem là cái lượng ga mà nó đang ở trong cái bình bay hơi thì nó là bao nhiêu. Đấy, để nó giám sát được cái việc là có bị rò rỉ ga hay không. Vì nếu mà cái mức lỏng này thấp thì nó dẫn cái áp suất thấp và nó sẽ không cho cái máy nén làm việc. Đấy. Thì, chiller thì nó chỉ bao gồm những cái thành phần cơ bản như vậy. Còn để điều khiển cho nó thì nên là trong phần mềm nó đã có cái sự tính toán là lấy tín hiệu như thế nào. Các cái tín hiệu áp suất, đây là áp suất đầu hút, ví dụ như là áp suất đầu hút thấp quá chẳng hạn thì nó sẽ báo lỗi và dừng chạy. Áp suất đầu đẩy cao quá thì nó cũng báo lỗi. Đấy các bạn. Thì tất nhiên là khi mà lập trình cho điều khiển thì các cái kỹ sư của trên họ đã tính toán từng các cái trường hợp xảy ra. Ngay cả khi van tiết niu nó tắc thì cái áp suất đầu đẩy nó sẽ tăng lên, áp suất đầu hút thấp thì nó cũng sẽ báo lỗi. Và nhiệt độ cũng thế, khi mà một trong các cái sensor này thì một đặc tính của chiller này nó chính là khi mà cái sensor nhiệt độ nước vào có thể lỗi, vẫn cho chạy các bạn, nhưng sensor nhiệt độ nước ra, tức là cái con ở đầu trên này này, mà nó lỗi thì chắc chắn nó sẽ dừng. Đấy, bởi vì là nó không giám sát được cái nhiệt độ nước ra, dẫn đến là nó không đưa ra được các cái lệnh điều khiển cũng như là cái chế độ hoạt động cho phù hợp. Nó không có cái điểm khống chế về nhiệt độ, nên là khi sensor nhiệt độ nước ra mà lỗi, ngay lập tức nó sẽ báo lỗi ngay các bạn. Đấy, và các cái van tiết lưu này thì nó là các cái van tiết lưu điện tử. Đấy, thì theo mình được biết thì nó cũng giống các cái motor bước này. Và khi nó đóng mở theo từng cái bước một, từng cấp một, thì khi mà cần phải làm lạnh nhiều hơn thì nó sẽ mở cái van tiết lưu này to hơn một chút để cho cái lượng ga nó qua nhiều và nó sẽ phun mạnh hơn. Đấy, để mà làm mát sâu xuống. Và khi mà cái áp suất mà nó thay đổi thì nó lại điều chỉnh cái tải của cái máy nén này, để máy nén nó sẽ bơm nhiều hơn hoặc là nó sẽ bơm ít hơn. Đấy, thì trên đó là một số các cái van dịch vụ thôi, nó cũng không có cái gì nhiều cả. Và con này nó khởi động sao tam giác các bạn nhé, máy nén này. I delta, quên, nó là I delta. Và khởi động của nó, dòng của nó có thể lên tới khoảng 600A. Và cái con này nó hoạt động ở cái chế độ bình thường nó rơi vào khoảng độ 150A. Đấy.
Thì trên đó là các cái van khóa thôi. Các cái van thực ra nhìn nó rất là nhiều van. Tuy nhiên các cái van này thì chủ yếu là để cho chúng ta khi mà sửa chữa thì chúng ta có thể khóa các cái van này lại thôi. Đây các bạn này. Đấy, thì chiller là chủ yếu là nó mạnh về cái phần công suất. Chứ còn hệ thống điều khiển thì nó cũng chủ yếu dựa vào các cái cảm biến áp suất và nhiệt độ. Đấy, thì khi mà các cảm biến áp suất và nhiệt độ này nó thay đổi như mình đã nói ở trước rồi, thì đương nhiên nó sẽ đưa ra các cái lệnh để mà làm cho máy nén thay đổi này, rồi van tiết lưu thay đổi này. Đấy, thì các cái nhà lập trình họ đã tối ưu các cái này vì họ đã quá trình test rồi các công tác rất là lâu năm thì họ có được những cái mà mình cho đó là rất là hay. Đấy, đơn giản chiller nếu mà các cái thành phần của nó thì và cái cách điều khiển nó chủ yếu là như vậy. Đấy, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé. Các bạn có câu hỏi gì thì cứ comment ở dưới nhé, thì mình sẽ giải đáp thắc mắc. Vì dòng này mình cũng hiểu về nó khá sâu về các cái lỗi cũng như là cách xử lý các cái lỗi. Đấy, cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ đăng ký kênh. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở các video khác.